chiều về uống rượu tì tì, sự đời ta mặc khen chê cấp cần. Này nè em ơi, tất cả người ta đi tất nước cho uống cho lúa lúa đông, thế mà cứ mãi mê đi vô ích về nhấm rượu. Anh có thấy xấu hổ không? Ô, việc gì mà xấu hổ? Trời ơi, tôi nhục nhã vì anh. Ôi chồng ơi là chồng. Ấy câu chưa được con nào, vợ cứ la hét vọng vào hai tai. Mặc bà ngày rộng tháng dài, ê ta cứ cầu ếch lấy vài con chơi. Xin bà đừng nói lôi thôi, kẻo mà mang tiếng cái thân tôi đây nó lười. Nếu bà chẳng nói đến nơi công việc đồng áng âm thời bỏ bê, để cho làng xóm cười chê, đã chán cái bụng lại ê cả lòng. Cười chê á, cười chê thì mặc cười chê, ngày dài tháng rộng tiếc gì thời gian. Tỉa chuối non xào ếch có ngon,